Ngọt không con? Con cho vào. Dạ để ăn nha. Rồi. Thôi không được được. Này ăn này. Đưa ra đây ăn nhé, để tao treo lên cho. Ăn đi nha. Tú này lấy cái để đi cắt thanh long đi con để. Đi con đi, vun đi. Ngọt không con? Ngọt thật. Ăn lên xong rồi để tí cắt quả nữa nhé. Tú ơi, đây ra đây, con ra đây cầm thanh long lên. Cẩn thận ngã nhé Tú nhá. Tú con cho vào. Hả? Thế con mang ra để rổ nhá. Cho vào cái và nhá. Chán chưa? Ngon rồi. Ăn ngon quá rồi. Nó đầy rồi, nặng lắm đấy. Nào con đưa đây để bớt xếp nào. Cái túi này. Cái và để ở đâu rồi nhỉ? Đâu? Bê cái rổ lên trên kia để xếp vào. Nhẹ thôi nhá con nhá, nhưng mà nó dập ấy. Con lấy cái quạt phẩy cho đỡ muỗi Tú nặng. Quạt con ấy. Xong rồi để con thay quần áo xong đi chợ.
Gần 9 cân bà nhá. Nhà để ăn đi. Rồi. Hai bạn nhặt đi. Bạn gì à? Bạn Dương nhỉ? Bạn Người Dương sinh sinh nhỉ? nhật cho bà nhá. Người Đấy sinh rồi. nhỉ? Bye bà đi kìa. Hả? 40. 83. Giao hàng. Thanh long này của bà là cũng ruột đỏ à? Màu nó đỏ từ ngoài luôn kìa. Nhiều vào. Xuống quán chẳng có việc gì. Chậu đồ có ích đâu, mấy cô. 50 này, 80, 80 này, 30. Cầm cái này cho con mua. Lấy nuôi này nhá bạn nhé. Trước này thằng vừa nhỏ lên. Cái này thì cho 37. Hay lấy đôi kia nó đẹp. Đấy. Thăng Long nhá. Bà trừ luôn tiền dép với tiền. Đấy thế bà trừ 22.000 đâu nhỉ? Cắt ven bờ nhá. Có cá không? Có cá không? À, mày đi chơi à? Tún ơi, có cá à, Tún? Cho anh xuống bắt với. Mấy thằng cẩn thận nó vào chỗ sâu đi nhá. Chị xấu ghê. Em hùng đã. Có cá không? Có ạ. Nhưng mà bây giờ nhanh đâu. Ốc, Lấy cái ốc, rổ ốc, ra ốc, đây kìa. ốc, ốc. À, ra đằng cái lỗ kia. Ra chỗ sâu ấy nhá Tụi nhá. Mấy đứa mà vầy mà tí mà không bắt được con cá nào.
thoát được nhá. Lam ơi, tôi bắt được một con cua. Đâu? Chắc chắn nó phải làm con rồi. Thôi đứng dậy đi về để tắm nào, đi lên. Thôi không được, được mấy con cua con ốc mang về cũng được. Đi về đi. Thôi không có đi về đi. Vừa thấy nó nhảy ở cái đằng mức đấy xong, đánh mấy đường vào xong là nó khác đấy.